đời. Rồi còn cái đề hồ á, xin thưa, cái đề hồ không có cái cây đề hồ nào hết á, mà cái đề hồ á nó là một từ Hán cổ có nghĩa là sữa đông, cái sữa mà nó đông đặc lại đó. Nhưng mà nếu mà mình nói cái sữa đông á thì nó không có sang, nhưng mà khi dùng cái từ đề hồ tự nhiên nó sang, nó vậy thôi. Nó là một cái từ Hán cổ, đề hồ có nghĩa là sữa đông. Cái màu đây là cái mở cái kinh đây. Đây nè. Nó cái màu sắc của đất giống như đề hồ, nó giống như đề hồ. Thì cái đề hồ ở đây có nghĩa là sữa đông, cái sữa nó đông lại đó. Nhưng mà nó không có phải, nó chưa có là sữa chua nha, chưa là sữa chua, nó chỉ mới là sữa đông thôi. Đó. Vị như tô thì nó cũng là sữa đó, sữa. Đó. Thì nó là một từ Hán cổ chứ không có cái cây đề hồ ha, nhớ cây thì nó không phải. Rồi.